Triều đình riêng một góc trời. Nàng từ ân oán rạch ròi, bể oan giường đã vơi vơi cạnh lòng. Tạ ơn lạy trước từ công, chút thân bổ liễu nào mong có dày. Trộm nhờ sấm sét ra tay, tấc riêng như cất gánh đầy đổ đi. Khắc xương ghi dạ xiết nữ chi, dễ đem gan óc đền nghỉ trời ở mây. Từ rằng quốc sĩ xưa nay chọn người chi kỳ, một ngày được ở trăng. Anh hùng tiếng đã gọi rằng, giữa đường dẫu thấy bất bằng mà ta, huống chi việc cũng việc nhà, lọ là thâm tạ mới là tri ân. Xót nàng còn chút song thân, bấy nay kẻ Việt người Tần cách xa. Sao cho muôn dặm một nhà, cho người thấy mặt là ta cam lòng. Vội truyền sứa tiệc quân trung, muôn binh nghìn tướng hội đồng tẩy oan. Thừa cơ trúc trẻ ngói tan, binh nguy từ ấy sấm vang trong ngoài. Triều đình riêng một góc trời, gồm hai văn võ rạch đôi sơn hà. Đòi cơn gió quét mưa xa, huyện thành đạp đổ năm tòa cõi nam. Phong trần mài một lưỡi gươm, những phường giá áo túi cơm xá gì. Nghênh ngang một cõi biên thùy, thiếu gì cô quả, thiếu gì bá vương. Trước cờ ai dám tranh cường, năm năm hùng cứ một phương hải Tần.